Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex. Đây là kênh thông tin của mình sẽ chia sẻ toàn bộ những thông tin cơ bản nhất cho những người mới bắt đầu khi tham gia vào thị trường Forex, cũng như là những cái bài phân tích chuyên sâu của mình về sau này cho mọi người những cái nguồn thông tin tham khảo khi tham gia trên thị trường này. Tất cả những cái thông tin đây mình đều chia sẻ miễn phí và mình sẽ được cập nhật liên tục hàng tuần. Như ở bài trước chúng ta đã hiểu được về những cái khái niệm cơ bản và những cái thuật ngữ cơ bản trong thị trường Forex. Thì hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu bước chân vào cái nội dung tiếp theo, đó là tìm hiểu về những cái loại lệnh cơ bản trong thị trường này. Thì mình sẽ chia thành 3 cái nhóm chính. Thứ nhất đấy là nhóm lệnh được thực thi trực tiếp, tức là thực thi ngay sau khi bạn đặt lệnh thì nó sẽ gọi là market order. Còn những cái lệnh mà nó được gọi là lệnh treo thì nó sẽ là pending orders, tức là nó sẽ bao gồm lệnh buy sell limit và buy stop và sell stop. Và ngoài ra cái nhóm lệnh cái nhóm lệnh nữa mọi người cần phải lưu ý, đấy là nhóm lệnh để cắt lỗ và nhóm lệnh để chốt lời. Thì nó sẽ là taking profit và stop loss. Thì đây là cái bài 1 về cái phần đặt lệnh. Thế nên là những cái nội dung đây là những cái lệnh cơ bản nhất mà mọi người sẽ nắm được. Và mình sẽ chia sẻ cho mọi người đấy là những cái ưu điểm và nhược điểm của từng loại lệnh để mọi người nắm rõ được và phải biết là khi nào sẽ dùng lệnh nào và khi nào nên dùng và khi nào không nên dùng. Đó. Đầu tiên là cái phần mình muốn giới thiệu đấy, phần market order, tức là những cái lệnh được thực thi trực tiếp. Thì như mọi người biết cái thị trường Forex thì nó giao dịch rất là sôi động và cái giá nó chạy liên tục hàng ngày hàng giờ. Thậm chí là một vài giây nó đã nhảy giá rất là nhanh rồi. Đối với những ai đánh scalp thì đây đều là những cơ hội cho mọi người để mọi người có được khớp lệnh và mọi người mang lại được cái lợi nhuận. Thì bởi vì chính vì cái lý do đó nên cái lệnh market order nó được sinh ra, là khi mọi người đặt buy và sell thì nó sẽ buy sell theo cái giá thị trường luôn. Thì cái ưu điểm của cái lệnh này là cái lệnh của bạn nó sẽ được khớp lệnh một cách nhanh chóng, và bạn đặt buy sell cái là lệnh đã có được khớp luôn. Tuy nhiên nó có một cái nhược điểm nữa là vì cái lệnh được khớp luôn, thế nên là cái giá có khi nó sẽ bị chênh do cái mức giãn của sàn nó khá là nhiều ở những cái thời điểm giao phiên hoặc những thời điểm ra tin. Thì tất cả những cái thông tin đấy nó đều ảnh hưởng đến cái mức giãn của sàn, liên quan đến việc mà giá buy và giá sell của bạn nó sẽ không phải là ở một cái mức giá tốt. Nó dẫn đến cái khả năng mà đem lại lợi nhuận của bạn nó sẽ giảm đi đáng kể. Thì ở đây mình có ví dụ cho mọi người, đây là cái màn hình thực thi đặt lệnh ở trên phần mềm MT4 ở trên điện thoại. Thì phía bên trái đây là tất cả những thông tin về những cặp tiền mà các bạn giao dịch. Đó. Còn bên phải là tỷ giá mua bán của tất cả các cặp tiền này. Thì ở đây mình ví dụ là cặp tiền USD CHF thì cái mức giãn của nó đang là 70. Thì ở đây phần đây mọi người có thể thấy là bên phải đây là nếu mọi người đặt lệnh buy thì nó sẽ khớp với cái mức giá bên phải này. Còn nếu mọi người đặt lệnh sell thì nó sẽ khớp với cái mức giá bên trái này. Đó. Thì đây là một cái ví dụ cơ bản trong cái menu đặt lệnh của nó. Nếu mọi người buy ở cái giá thị trường thì mọi người sẽ phải buy được cái mức giá cao. Đúng không ạ? Thì sau khi cái giá này nó chạy lên đến trên đây thì mọi người mới có lãi. Lên đến trên đây thì mọi người mới có lãi. Tức là sau khi mọi người đóng cái lệnh buy này thì nó sẽ khớp và lên đến trên đây thì mọi người mới có lãi. Còn ngược lại, nếu mọi người đặt một cái lệnh sell thì sell nó sẽ ở giá thấp ở đây, và sau đấy giá nó xuống đến dưới đây thì mọi người khớp cái lệnh sell này thì mọi người mới có lãi. Đó. Thì đây câu chuyện ở đây là nếu mà cái mức giãn này nó càng ngày càng cao, tức là thay vì cái mức giãn nó như này mà mức giãn khi ví dụ ở đây là thời điểm ra tin thì mức giãn ở đây nó tăng lên. Đó. Thì đây là những cái thời điểm mà lệnh buy order và buy market và sell market nó có thể bộc lộ cái nhược điểm của nó là giá nó khớp luôn thì bạn có cơ hội để bạn khớp được lệnh luôn. Tuy nhiên là cái cơ hội mà để gia tăng cái lợi nhuận của bạn nó sẽ giảm đi do cái mức giãn của mức giá buy, mức giá sell nó rất là rộng. Đó, đấy là ưu điểm và nhược điểm của cái lệnh này. Thế nên bởi vì những lý do đấy chúng ta phát sinh ra những cái lệnh tiếp theo, đó là lệnh buy limit và sell limit. Thì đây là những cái lệnh thuộc nhóm lệnh này, nhóm lệnh treo, tức là lệnh chờ mua hoặc lệnh chờ bán. Một lệnh limit là lệnh chờ được đặt trước để mua ở giá thấp hơn giá thị trường hiện tại hoặc bán ở giá cao hơn giá thị trường thời điểm hiện tại. Đây là thông tin bạn cần phải nhớ. Tức là ví dụ giá đang ở đây và bạn kỳ vọng là giá nó sẽ xuống đến đây và bạn mua thì nó mới đi lên, thì đây sẽ là lệnh buy limit. Còn nếu giá đang ở đây và bạn muốn lên đến trên đây bạn mới sell, thay vì bạn sell thời điểm hiện tại thì sell ở đây nó có lợi nhuận tốt hơn. Thì đó, đây sẽ là lệnh sell limit. Tiếp nữa, hai cái lệnh mà mọi người cần phải biết đấy là lệnh
buy stop và sell stop. Thì đây là mức giá của thị trường hiện tại. Quên, cái mình muốn nói đấy là lệnh chờ stop là lệnh được đặt trước để chờ mua ở mức giá cao hơn giá thị trường, hoặc bán thì bán ở mức giá thấp hơn thị trường hiện tại. Đây là ví dụ giá thị trường đang ở mức này. Nếu mà bạn kỳ vọng có một cái mức bứt phá lên, sau đấy để khẳng định cái xu hướng tăng thì bạn mới buy, thì bạn sẽ dùng lệnh buy stop. Và đối với sell stop thì đây là cái mức giá ở thị trường hiện tại và bạn kỳ vọng là giá nó sẽ xuống để trong một cái xu hướng giảm, thì đến đây bạn mới sell. Đó. Thì cái nhóm lệnh pending này bao gồm, tức là nhóm lệnh chờ này bao gồm cả buy limit, sell limit và buy stop, sell stop. Thì nó có ưu điểm là nó sẽ cho bạn một cái mức giá nó tốt hơn và có khả năng đi đúng xu hướng hơn và đem cái lợi nhuận tốt hơn cho bạn. Còn cái rủi ro của nó là có thể cái lệnh của bạn nó sẽ không khớp được. Cái lệnh của bạn nó sẽ không có khớp được. Và cái nữa là có thể là sau khi khớp xong thì giá nó sẽ không đi theo đúng cái xu hướng của bạn, làm cái lệnh nó trở nên nó sẽ càng lỗ nhiều hơn. Và đó là cái ưu điểm và nhược điểm của cái lệnh này. Thì nó sẽ có khả năng đưa cho bạn cái cơ hội nhiều hơn, cái mức lợi nhuận cao hơn, nhưng mà có thể là giá nó sẽ không quay về cái điểm đấy là đón bạn nữa, mà giá thể nó sẽ đi theo cái hướng khác luôn. Ở đây mình có ví dụ ở trong cái đồ thị thực tế để mọi người dễ nhìn thấy. Ví dụ đây là giá vàng ở thời điểm hiện tại. Đây là giá vàng tại thời điểm hiện tại. Thì chúng ta nói về cái lệnh trước là lệnh buy limit và sell limit. Mình sẽ có ví dụ để các bạn dễ hiểu hơn. Là đây là giá ở thời điểm hiện tại. Nếu mà bạn kỳ vọng giá nó xuống đến đây, xong sau đó nó mới bật lên, thì đây là lúc mà bạn dùng lệnh buy limit. Còn nếu mà bạn kỳ vọng là giá nó sẽ lên đến trên đây, xong giá nó mới đi xuống, thì đây là lúc bạn sẽ dùng lệnh sell limit. Đó, rất là đơn giản. Thì hai cái lệnh này nó sẽ đưa cho bạn một cái entry nó đẹp hơn. Nếu mà bạn buy ở đây thì đợi giá xuống đến đây thì nó sẽ đi lên, thì bạn sẽ có mức lãi cao hơn, và ngược lại. Nếu bạn đợi ở trên đây bạn sell xuống thì bạn sẽ có mức lợi nhuận cao hơn so với bạn sell ở thời điểm hiện tại. Đó. Còn vẫn cái ví dụ đấy, giá đang ở thời điểm hiện tại, bạn đang kỳ vọng giá nó tiếp tục trong một xu hướng tăng. Khi giá nó vượt qua một cái mức hỗ trợ, một cái mức kháng cự ở đây, thì đây sẽ là lệnh các bạn đặt lệnh buy stop. Còn ngược lại, nếu mà bạn kỳ vọng là giá nó sẽ xuống đến đây thì nó sẽ bắt đầu trong một cái xu hướng giảm, thì đây sẽ là thời điểm bạn đặt lệnh sell stop. Đó. Thì hai cái lệnh này nó sẽ đảm bảo cho các bạn là giá nó sẽ đi đúng xu hướng, là xu hướng lên hoặc xu hướng xuống thì bạn mới buy, hoặc là xu hướng lên thì bạn mới buy, còn xu hướng xuống thì bạn mới sell. Chứ nếu mà bạn sell một cái lệnh market order ở đây thì có thể nó sẽ rất là lỡ cỡ. Đến đây giá nó đi xuống chẳng hạn, sau khi bạn buy xong giá đây nó đi xuống, thì cái lệnh bạn nó sẽ trở nên là lỗ trạng thái. Thay vì như vậy thì chúng ta đợi một cái xác nhận là giá nó đang ở trong cái xu hướng lên, và lên rất là mạnh, thì chúng ta sẽ một cái buy stop khi giá nó vượt qua một cái mức nào đó. Thì đấy là cái ưu điểm và nhược điểm của cái nhóm lệnh pending order, bao gồm buy limit, sell limit và buy stop, sell stop. Thì ở trong những cái bài nội dung tiếp theo thì mình sẽ chỉ cho mọi người cách đâu là điểm hỗ trợ và đâu là điểm kháng cự để xác định những cái điểm buy limit, sell limit tốt, cũng như là điểm để buy stop và sell stop tốt. Nó cần rất là nhiều thông tin để nó khẳng định, chứ không phải là chỉ biết được về cái lệnh này mà chúng ta để sử dụng lệnh được thành thạo. Nó cần phải những thông tin về phân tích kỹ thuật cũng như là thông tin về phân tích tình huống thì chúng ta mới đưa ra một kết quả tốt được. Quay trở lại bài thì có một cái nữa là mọi người cần phải để ý, đó là sau khi vào lệnh thì mọi người phải quan tâm đến mức dừng lỗ và mức take profit của mọi người là ở đâu. Lệnh dừng lỗ tức là stop loss là một loại lệnh dùng để giới hạn tổn thất tài khoản khi giá đi ngược hướng phân tích. Và lệnh chốt lời là khi mà bạn vào lệnh mà giá nó đi đúng cái hướng của mình thì mình sẽ chốt lời ở đâu. Đó là những cái nội dung bạn cần phải hiểu. Đây là một cái ví dụ cũng trong cái đồ thị vàng. Ví dụ giá vàng đang ở thời điểm hiện tại là 1552. Thì giả sử bạn đặt một cái lệnh buy ở đây và bạn kỳ vọng là giá lên đến 1560, bạn sẽ chốt, thì đây sẽ gọi là lệnh chốt lời, take profit. Và sau khi bạn buy xong và bạn nghĩ là giá nó sẽ xuống đến vùng ở dưới đây là 1543,
Và sau khi giá xuống đến đây, giá nó có khả năng nó xuống thêm nữa, thì ở đây sẽ là lệnh dừng lỗ của các bạn, để bảo vệ tài khoản của các bạn nó không bị cháy và cái mức lỗ của bạn nó giới hạn ở mức nhất định, để không có một cái mức thua lỗ cao hơn. Nếu như giá đến đây mà giá nó phá vỡ qua cái vùng này thì giá nó có khả năng nó xuống đến đây, thì đây sẽ là cái mức tổn thất của bạn sẽ được bảo vệ khi bạn dùng stop loss. Đó, đấy là những cái thông tin cơ bản mà các bạn cần phải nắm được về những cái lệnh này. Thì ở trong những cái video về sau mình sẽ chỉ cho bạn những cái thao tác thực tế trên phần mềm, và những cái phần mềm bao gồm phần mềm điện thoại cũng như là phần mềm ở trên máy tính. Thì mình hay sử dụng MT4 trên điện thoại cũng như MT4 trên máy tính. Còn tùy từng cái sàn nó sẽ có những cái phần mềm giao dịch khác nhau, thì mình cũng sẽ chỉ dẫn cho mọi người về thông tin đó. Tuy nhiên đấy là những cái thông tin mình muốn mọi người cần phải hiểu và nắm được trong cái bài học ngày hôm nay, là bao gồm buy limit, sell limit, buy stop và sell stop, và ngoài ra là take profit và stop loss. Về take profit và stop loss thì về sau mình sẽ chỉ thêm cho mọi người là những cái điểm mà có thể mình sẽ chốt lời, và có cái điểm nào là cái điểm mình sẽ thực hiện, mình sẽ cắt lỗ để đảm bảo vệ tài khoản cũng như là tối đa hóa được lợi nhuận. Mình sẽ chia sẻ dần dần những cái nội dung đó trong những video tiếp theo. Rất cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi video của mình trong những ngày vừa rồi. Cảm ơn mọi người.